Chào các bạn nha. Hôm nay chia sẻ với bạn cái sự nguy hiểm mà của cái ổ cắm các bạn, mà rất nhiều người không biết nha các bạn. Những ai biết rồi thì vui lòng bỏ qua video này ha. Thì các bạn thấy thông thường ha, khi mình đã mở công tắc lên á thì có điện là chuyện bình thường. Nhưng mà khi các bạn tắt đi này, tắt công tắc đi, nhưng đôi khi ha giỏ vẫn có điện, như trường hợp này. Như trường hợp này thì các bạn thấy này, nó vẫn có điện, vẫn có điện ở trong ổ cắm này nha các bạn, rất nguy hiểm. Đây, các bạn thấy nó vẫn còn điện. Nếu như trường hợp này mình vô tình mình chạm vào cái ổ cắm này thì chắc chắn là các bạn sẽ bị giật nha các bạn, rất nguy hiểm chết người luôn đó các bạn. Để cái khắc phục cái tình trạng này ha, thì các bạn chỉ cần xoay lại cái phích cắm nguồn đầu vào của cái ổ này nha các bạn. Đây là cái phích cắm của cái ổ cắm này, mình sẽ đảo ngược lại nha các bạn. Đó, mình đã đảo ngược lại rồi ha. Đó, khi mình đảo ngược lại nha các bạn thì hoàn toàn là đã phát điện, nó đã không còn, mở lên vẫn bình thường. Để khắc phục luôn cái tình trạng mà cái con CPU nha các bạn, con CPU mà các bạn đụng vào nó có cảm giác bị giật tê tê á, thì các bạn cũng làm theo phương pháp này cho mình ha, thì đảm bảo luôn là cái ổ cắm nó sẽ an toàn nha các bạn. Có một cách tốt nhất để mà các bạn khắc phục được cái tình trạng này thì các bạn thay cái công tắc nha các bạn, công tắc 3 chân này ha, thành một cái công tắc 4 chân như thế này nha các bạn. Khi các bạn thay được công tắc 4 chân này thì cho dù là các bạn cắm các bạn cắm theo kiểu nào thì điện nó cũng không còn ở trong ổ cắm này nha các bạn. Khi các bạn tắt rồi này, kể cả các bạn đảo chiều ha, thì hoàn toàn là cái ổ cắm này nó vẫn không còn điện nữa nha các bạn. Như khi này thì cái ổ cắm nó đã an toàn nha các bạn. Cái ổ cắm mà mình đã chế công tắc 4 chân như thế này rồi nha các bạn, rất là an toàn luôn ha, rất rẻ. Các bạn chỉ cần mua vài ngàn đồng, các bạn đã biến cái ổ cắm bình thường thành cái ổ cắm rất là an toàn nha các bạn. Cái này rất là hữu ích luôn nha các bạn. Và cái cách thứ ba nữa để cho cái ổ cắm nó an toàn thì các bạn có thể sử dụng những cái loại ổ cắm này, nó có những cái G ở trong này ha, nó để bảo vệ đó các bạn, để bảo vệ ổ cắm nha các bạn. Thì những cái ổ cắm mà nó có cái G bảo vệ như thế này thì nó cũng rất là an toàn tất nhiên thì nó không an toàn bằng cái cách mà các bạn thay cái công tắc 4 chân cho mình ha. Nhưng ở trường hợp này thì ít nhiều nó cũng hạn chế được tình trạng là ví dụ như các bạn để cái ổ cắm trên bàn như thế này thì nó tránh tình trạng là mình chọc gì đó vào trong này ha. Tất nhiên là chọc sâu xuống như vậy thì nó sẽ vẫn là giật, nhưng mà nó cũng đỡ hơn là các bạn để lộ thiên ra như thế này nha các bạn. Đó, các bạn có thể tham khảo ha, mình không quảng cáo cái loại ổ cắm nào, nhưng mà các bạn có thể tham khảo những cái loại ổ cắm như thế này nha các bạn. Cái điều thứ tư để khi các bạn xài cái ổ cắm cho nó an toàn, đó là các bạn, nếu như trường hợp các bạn không có để trên mặt bàn như thế này nha các bạn, mà các bạn sử dụng cái ổ cắm để các bạn treo như thế này, thì các bạn để ý này, với trường hợp cái ổ cắm này nha các bạn, thì nó chỉ có cái chiều treo đứng đây nè. Đó, như với cái ổ cắm này thì các bạn chỉ có thể để đứng như thế này thôi nha các bạn, không có để nằm ngang được ha. Đó, hai cái lỗ như thế này là cái dấu là ổ cắm này chỉ được treo đứng. Ở cái ổ cắm này thì nó có những cái dấu cho mình có thể treo đứng nè, treo đứng và cái chiều công tắc đi lên. Các bạn để nghiêng trái cũng được, hoặc các bạn để nghiêng phải đều được luôn, vì ở đây nó có những cái dấu như thế này cho mình. Nhưng theo ý kiến của mình nha các bạn, các loại ổ cắm các bạn luôn để theo hướng dọc như thế này, nó sẽ chắc chắn và an toàn hơn nha các bạn. Ngược lại ở cái ổ cắm này, các bạn thấy này, nó không có cái dấu treo nghiêng sang phải nha các bạn, nó chỉ có dấu đứng. Nhưng mà ở trường hợp này thì dây nó lại nằm phía dưới nha các bạn. Đó, thì các bạn để ý những cái lỗ như thế này để mà các bạn treo cho nó đúng ha. Và một điều cuối cùng nha các bạn,
đó là khi các bạn sử dụng những cái phích cắm phải phù hợp với từng cái lỗ trong ổ cắm nha các bạn. Ở đây nó có những cái là phi 4 này. Đó, phi 4 rồi phi 5, phi 4 phi 5. Vậy thì phi 4 phi 5 là sao? Thì nó sẽ tương đương với lại cái đường kính của cái phích cắm nha các bạn. Ở đây nó có những cái dấu hiệu như vậy thì các bạn phải sử dụng, như chứ các bạn mà sử dụng cái phích cắm nó lớn, nó là 5 mà các bạn cố cắm vào cái ổ 4 thì như vậy nó không vừa và nó gây rất là chắc. Thì khi các bạn rút tới rút lui thì có thể làm hư luôn cái ổ cắm nha các bạn. Ở đây nó có như lớn như này là phi 5 này các bạn này. Khi các bạn cắm đúng á thì cái phích cắm xuống ổ cắm nó rất là nhẹ nhàng ha, nó không có chắc tay quá. Còn khi các bạn mà nó sử dụng cái ổ cắm, cái lỗ, cái phi nó nhỏ hơn cái phích cắm thì mình sẽ cắm rất là khó. Như ở đây trường hợp này các bạn thấy là trên cái ổ cắm này ha, nó nhìn nó vậy nhưng mà nó sẽ có những cái ví dụ như cái lỗ đây các bạn thấy này, cái phần này lớn hơn cái phần này, các bạn vào rất dễ dàng. Đó, như vậy thì cái này là 5 này các bạn này, là 5 ly ha. Đó, như hai lỗ này thì rất là khó này, không xuống được, các bạn đừng cố nha các bạn. Rồi mình xin kết thúc video tại đây. Mình chúc các bạn sử dụng điện an toàn. Mình chào tạm biệt các bạn nha.